phải bực tức như vậy chứ. Đời là vậy mà. Tao tức gì tao vô dụng thôi. Nè, cậu đừng nói vậy nha. Ai sống ở trên đời phải đóng một cái vai trò vậy chứ. Cởi ngựa thì lâu rồi, nhưng mà chỉ thắng có một lần thôi. Cũng may là chạy đường hạng 3, nếu không mà khỏi cởi ngựa nữa. Cậu đã thắng qua hạng nhất rồi mà. Chỉ có một lần thôi. Đã không làm thì thôi, nếu mà làm mà phải làm cho thật là xuất sắc. Nếu không ở đâu có ý nghĩa chứ. Cậu nóng ruột vậy đâu có được đâu. Mày cũng cảm thấy tao nóng ruột sao? Nói thật nha, cậu tự gây áp lực cho mình như vậy thì khó lắm đó. Khó mà làm như ý muốn được. Làm người miễn là không có lỗi với mình, cũng không có lỗi với người ta. Nếu đã cố gắng hết sức rồi thì đâu có ai trách ai được. Sư phụ tao cũng nói vậy. Ông nói tao chỉ lo thắng trận, nhưng mà chưa biết rõ tánh con ngựa làm sao mà được. Vậy thì phải. Cho nên cậu phải đi chơi cho vui đi, hay là tìm hiểu thêm về con ngựa. Phải ha, tao đi. Nè, cậu nói ở đâu chứ? Tìm hiểu thêm về ngựa hả? Đi chơi cho vui. Cháu có biết vậy. Cô Tuyết, chúng ta đã gặp qua ở trường đua rồi hả? Nè, lại gặp cô nữa. Bộ cô thích cởi ngựa lắm hả? Lúc tôi còn nhỏ cởi hư ở nhiều cây chổi lắm đó. Sorry. Come on. You're my love, you're my angel, you're the girl of my dreams. I want to thank you for waiting patiently. Daddy's home, your daddy's home to stay. Be by your side. Your best friend told me your teardrops in your eyes. Yeah, daddy's home. Your daddy's home to stay. Oh, I waited for this moment. Sao mà giờ này vẫn chưa có tới? To be by your side. Anh mất bận hả? Vậy thì thôi anh khỏi tới. Em một mình được rồi. Dạ, bye bye. Anh tính tiền giùm tôi. Cho đi vô. To be by your side. Your best friend told me your teardrops in your eyes. Yeah, daddy's home. Your daddy's home to stay. Thưa các vị, bài nhạc yêu cầu này là dành riêng cho một người đang buồn.曾經痴戀，曾經分手，如今跟你又追討一種他心的感覺，心大
惜當初的一切，不可以回頭。也許那天太早分了手，到了這天卻開不了口，始終都不知道以後。舊情人試過做到最好，偏錯失的結果，怎麼沒有結果？長夜裏好 Lúc anh còn nhỏ anh cởi cái chổi đi chơi đó hả?太多。 Phải đó, tôi làm hư ở nhiều cây chổi lắm, cho nên bị má tôi chửi hoài. Vậy là lúc đó ai cũng gọi tôi là ngôi sao chổi. Vậy thì tôi có thể ngồi trước anh để ước nguyện được rồi. Được, anh sẽ linh nghiệm đó, thử coi nha. Tính của anh vui quá. Lúc mà tôi còn nhỏ, tôi thường thi được hàng đầu. Ở trong nhà tôi có một con ngựa có thể bỏ tiền vô và có thể nhúc nhích được. Tôi thích cởi nó lắm. Wow, có tiền là hạnh phúc quá. Lúc nhỏ gia đình đã khá giả, lớn lên là có sự nghiệp, bây giờ lại làm thư ký cho Nhất Vạn Long nữa. Nếu như vậy còn phải vui vẻ lắm mới đúng. Nhưng tại sao lúc hồi nãy? Nhưng mà rất là mâu thuẫn. Chắc là anh không có hiểu đâu. Anh có thấy mâu thuẫn hay không? Tôi à? Tôi không có đâu. Đời của tôi là quan đảng lắm, nhắm ngay mục tiêu, mạnh dạn tiến lên, không bao giờ hối hận. Tôi sẽ là một người cưỡi ngựa ưu tú nhất. Trong trường đua ngựa không có phải đơn giản. Chẳng những phải biết cưỡi ngựa thôi mà còn có nhiều cái. Tôi biết, ai cũng phải nịnh bợ mấy người có tiền đó mà. Tôi không làm vậy đâu. Nếu tôi có khả năng họ tự nhiên tới kiếm tôi thôi. Là vì họ muốn thắng ngựa thôi mà. Khả năng là quan trọng, nhưng mà còn cánh ngựa nó cũng quan trọng lắm đó chứ. Thấy cô hình như là chán đời lắm đó. Tôi chỉ có nói vậy thôi, chứ đâu có cái gì. Tôi biết cô quan tâm cho tôi. Cảm ơn. Thank you. Cheers. Cheers. Cô mạnh lắm à? Giờ đây nha. Will love you forever. The mountains may rise, crumble and fall. I'll be sure, I'll know through it all. I love you. Here break your heart. No one could know what I've known from the start. I love you. Tuyết à, Of my life, you've hurt me, you've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've taken my love, now desert me. Love of my life, can't you see? Love of my life. Cô
Tuyết có người tặng qua cho cô. Thank you. Tư đồ Thiệu Minh. Ông Long. Anh đi chơi banh về đó hả? Đi cái gì, trời mưa lớn lắm. Sao mà mất hứng quá vậy nè? Đúng rồi. Ê, hoa đâu đẹp vậy? Anh thấy em có hay không hả? Em mới mua đó. Anh thì lúc nào cũng nói em là người được 99 điểm. Vậy chừng nào mới được 100 điểm đây? Thì như bây giờ, lúc mà ôm nhau với anh nè. Sorry nha. Alo. Alo, cô Tuyết hả? Tôi là Tư đồ Thị Minh đây. Cô có thích quà của tôi tặng không vậy? Tối nay tôi định mà cô đi. Anh gọi lộn số rồi. Alo. Come in. Cô Tuyết, ông Long, đài phát thanh BBC Anh Quốc định mướn casino của chúng ta quay phim. Chúng ta từ chối có phải không? Đương nhiên rồi, cậu hãy nhớ kỹ, casino của chúng ta không có cho ai mượn đâu. Dạ, ông Long. Thì ra không phải lẫy của ông Long hả? Ý của tôi tức là ý của ông thôi. Hey, làm gì lớn lắm vậy? Ít khi nào cho người ta mượn casino để quay phim đó nha. Anh làm vậy ông không có thích đâu. Khi tôi làm đương nhiên tôi nghĩ tới hậu quả. Tôi dám cam đoan mức tiêu thụ của casino chắc chắn sẽ giọt lên nữa. Đến chừng đó tôi sẽ mời anh đi ăn chúc mừng. Hey, cảm ơn nhiều nha. Nè, ông chú lớn à? Chuyện gì vậy? Buồn quá vậy. Không, thứ nhất là tài chính eo hẹp, thứ hai là phiền gì tình yêu. Tối hôm qua anh thắng cá ngựa mà. Bộ bạn gái giận sao hả? Anh đâu có bạn gái đâu. Tại sao mày biết? Cậu có sao trong biết vậy? Mới quen nhau hả? Thì đúng rồi. Cháu quen cô không? Mày không quen đâu. Ai chưa? Sao mày nhiều chuyện quá vậy? Ê, anh bực mình vậy chắc là khó giải quyết rồi. Nhưng bây giờ tôi khuyên anh làm gì cũng vậy, đừng có bỏ cuộc dễ dàng, nhất là theo đuổi con gái. Vậy đâu phải. Cô ta phải có ý tốt cho mình mới được chứ. Nhưng mà vậy nha, người xưa có nói là tinh thần sở trí á, thì kim thịt di khai. Nói đúng. Năng ly. Này, năng ly. Áo màu đen thích hợp nhất là con gái hơi ốm ốm mặt. Còn nữa, cái cổ thấp như vậy thì tốt nhất là áo trong cổ phải cao hơn một chút mới được, biết không? Thử thêm vài lần nữa sẽ thấy tự tin hơn. Đưa con tới nè. Cảm ơn nha, lần nào cũng phiền anh đưa cơm kỳ quá. Được có sao, thuần được thôi mà. Trong này có cơm, giờ ta là hả? Tôi có dặn bỏ ít mỡ đó. Cảm ơn. Ê, ăn cơm nè. Dạ được. Nè ăn cơm đi, tôi tự ăn nha. Cảm ơn. Tuệ à, em cũng ăn đi. Cơm này là cơm gì? Quên rồi. Cái gì em cũng ăn hả? Thôi khỏi em coi chừng tiệm. Anh Khang là gì anh ăn đi. Tôi ăn rồi. Tôi có hẹn với bạn. Một lát tới đây sử dụng mấy cây đèn. Người này làm việc cẩn thận lắm. Yên tâm đi nha. Xin lỗi nha, ngày nào cũng làm phiền tới anh. Cảm ơn anh rất nhiều. Nghĩ gì chưa? Nè mai tôi nghỉ rồi, mình đi ăn cơm nha. Ra biển chơi đi. Được, coi đi. Kêu luôn Kỳ nha. Được, một lát tôi để tôi hỏi coi. Được. Tuệ à, ngày mai nghỉ mà có đi đâu hay không? Đi chơi vui vui nha. Thôi khỏi, em không có biết bơi. Đi chơi cũng đâu có vui, đi làm gì chứ. Đâu phải. Em đừng lo cái mục đi chơi nha. Tôi nghe đồng nói là thích ăn xà lách tôm lớn lắm phải không? Tôi làm cho đồng ăn nha. Cảm ơn. Chề, bài gì đâu bữa nay xấu quá vậy không biết nữa. Ai kêu mày chơi dở. Chị giỏi phải không? Chúng ta đối bài đi. Chề, ai mà thèm đổi với mày. Cảm ơn. Chị ra cái nào? Bộ không nghe người ta bấm chuông hay sao? Sao chị dữ quá vậy, chửi nó hoài. Ai biểu nó lù khù dữ vậy? Chị đánh bài đi. Gì à? Cái này ngon lắm, cá mặn đi nè. Nè, trời đất ơi. Da tanh muốn chết luôn. Lên, đem vô trong bếp đi. Đưa đây cho tôi. Tôi đem được rồi. Tanh muốn chết luôn. Nè, đói bụng rồi, làm chút ăn khuya đi. Này không được, không có đồ ăn đâu. Mà, để cô nấu mì cho má ăn nha. Nấu đi. Phải rồi, cô đồng người ta thích ăn mà. Làm ăn thiếu thì kỳ lắm. Ê, mà hỏi con nha, con đang cặp với cổ đó hả? Ê, đang đeo đuổi người ta phải không? Tới giai đoạn nào rồi? Xin đừng hỏi nhiều quá. Tao biết mấy người có tiền á hay khinh người lắm mà. Cô không phải là người vậy đâu. Không phải vậy thì được rồi. Người ta vừa đẹp, gia đình lại giàu có nữa. Nè, ở đây ăn cơm đi nha. Coi đẹp vậy mà không có khinh người nữa. Hay là vậy nha, ngày mai mình theo tụi nó ra biển chơi luôn đi. Đừng làm vậy. Ra biển coi chừng say sóng đó nha. Chị đi làm cái gì? Đi phá người ta hay sao? Chứ vậy nha. Nè, khoan. Đem 2 con cá mặn qua đây lấy cái hộp gì về đó. Cháu giúp con của dì đeo đuổi bạn gái thôi. Tại vì cổ thích ăn bánh lắm. Làm cái bánh để đem theo đi. Sao em nói không đi?
Bọn người ta đổi ý không được hay sao chứ? Đi chơi để bợ đích bà chủ đúng mà. Nè, nó mà cũng đi theo nữa đó. Chị ra bài đi, đừng có nói nhiều nữa. Cây này nè, có hay không? Không thì kéo bài đi. Cho Tuệ làm gì vậy? Ủa Minh, không biết nữa. Mới về hả Minh? Tôi đi con này đó. Rồi chưa? Tới phiên chị đi. Đi đi nè. Ý cha, ngày mai có đua ngựa đó hả? Minh à, ngày mai em đua trận nào vậy? Trận 3 số 8 4 số 9. Trận 3 số 8, trận 4 số 9 nhớ mua nghe chị. Ok, vậy thì tao mua ít 2 con. Thôi chị bà con mà chị cũng nói vậy nữa. Đâu phải là nói gì nó. Tại vì chỗ của nó làm thì là bớt quá đi. Mấy con ngựa, một là già, hai là què. Minh à, mày đi làm chỗ khác đi. Đừng có theo cái thằng cha đó nữa. Toàn là mấy con ngựa tàn tật không à. Má đừng nói vậy mà. Dù sao cũng là Đinh sư phụ dặn anh ra làm. Uống nước tôi phải nhớ nguồn chưa? Cái gì uống nước phải nhớ nguồn chứ. Bây giờ không biết tính sao này khóc cũng vô ích thôi. Khang à, con có nghe má con nói gì hay không đó? Mà uống miếng nước canh đi má. Chị Hai à, con Linh có hiếu với chị lắm đó. Đương nhiên rồi, tại tao tốt số mà. Nha, anh chị đã đói bụng chưa? Có ăn thêm salad tôm được không? Không, tôi không ăn nữa. Salad này ăn đâu no đâu. Vậy ăn cái bánh của em đi nha. Bây giờ con ăn hả? Để một lát nữa đi. Bây giờ xuống tắm một hồi nữa. Được. Xuống tắm đừng ăn no nha. Ê, cho em đi theo với. Em đâu biết bơi đâu. Mai mốt dẫn em đi hồ để tắm nha. Đúng rồi, em chưa ăn no mà. Ăn no rồi mới xuống nha. Đi. Làm như là ngon lắm vậy, không ăn thì thôi. Một mình tôi ăn hết cho mà coi. Dạ, bánh này ngon đấy chứ. Ngon thiệt. Chú thích ăn lớn hả? Nè, cho chú luôn cái này ăn luôn đi. Ê, cảm ơn cô. Tôi phát tài rồi. Cô tên gì vậy? Trương Gia Tuệ. Trương Gia Tuệ. Tên đẹp quá. Đi theo hai người coi. Gia Tuệ. Gia Tuệ. Treo xuồng đó hả? Để tôi xuống treo nha. Thôi khỏi, anh đừng có nói tôi. Gia Tuệ, đừng có sợ. Để tôi xuống cứu cô cho. Cô Tuệ. Cứu tôi. Nằm xuống đi. Nè Tuệ à, không sao chứ? Đừng làm anh sợ nha. Gia Tuệ à, anh Khang à, anh có biết hô hấp nhân tạo không? Để tôi có học qua mà. Sao hả? Không sao. Tuệ em không có gì hả? Không sao hả? Ngon. Tuệ à. Ây da, nhanh lên đi. Làm gì cũng cà rề cà ra vậy. Tuệ à. Nè, bộ hôm nay khỏi đi bán thời trang sao? Một lát nữa mới đi. Làm tao tức lên à, tao không đi nữa đâu. Cứ chơi tao hoài à, tao thiệt bực mình quá đi. Mày bực làm cái gì chứ? Cái này người ta gọi là khôn mà thành dại đó, có biết chưa? Để trước mặt người yêu lý tưởng của mình mà bị cái thằng cha đó hôn à. Còn là cái khung thứ nhất nữa. Chuyện này cũng tại anh Khang đó. Gia Tuệ, chắc không có sao chứ? Dạ, đâu có gì. Mày là cái thằng mập đó biết hồn hấp nhân tạo. Nếu không thì đã xảy ra chuyện lớn rồi. Hỏi cho con gái mà bị người ta hung á, nếu mà lúc xưa bị người ta hung như vậy á, thì phải lấy người ta rồi đó. Nè cô bán cá à, nghe nói có bị người ta hung một cái đó phải không? Đâu có phải hung gì đâu, nhiều chuyện quá. Còn chối cái gì nữa? Ở đây ai mà không biết. Thôi đi, đừng có chối nữa. Nè, muốn nói xấu gì vậy? Con gái của tôi bị ai hung vậy? Chị mà nói bậy nữa tôi thưa cảnh sát bây giờ nha. Thôi tôi đâu có nói gì đâu. Nè, cháu bị người ta hung có phải không? Má à, con đi uống cà phê. Đi à. Gia Tuệ à. Thôi đi chị Hai à, chị nói như vậy làm người ta thấy xấu hổ đó, thấy không? Mày đừng có nhiều chuyện hỗn lấy với tao. Còn nói nữa hả? Không, để tôi về bán cải. Không có gì, đi lẹ. Nè, mày còn tức cái gì nữa chứ? Mày đâu có phải làm đĩ điếm cái gì đâu. Mày đó nha, còn cười tao nữa. Bây giờ ai cũng biết tao bị ăn hiếp, đi ra ngoài ai cũng cười tao. Làm chị em với mày à, tao thấy tức quá đi. Mày cũng cười tao nữa. Mày đừng có đổ thừa nghe chưa, mắc mớ gì tới tao chứ. Bộ tao hại mày hay sao?
Cũng tại vì cái con cào giò nó kéo anh Khang đi tắm biển, hại mà chút xíu bị chết đuối rồi còn cái gì. Cái con nhỏ cào giò đó, bố biết bơi thì ngon lắm đâu. Thì đương nhiên. Nè, bộ bây giờ mày còn thấy tức nữa hả? Nếu như là mày không tức hay sao? Nè, tao với mày là chị em, tao hứa là giúp cho mày rồi. Để tao kéo mấy người bạn học chung ban đêm á, chơi cho con nhỏ đó biết tay từ mình một chút, để cho mày mát bụng, được không? Lúc này nhiều báo chí thế giới và các đài truyền hình cũng có giới thiệu về casino của chúng ta. Chỉ tiếc rằng họ phê bình casino của chúng ta chỉ móc túi khách, phục vụ không đủ tiêu chuẩn. Còn tạp chí này họ phê bình casino của chúng ta là một trong 10 sòng bạc lớn nhất trên thế giới. Đâu có sao chứ, người nào cũng có tính hiếu kỳ mà. Anh không có coi báo cáo này sao? Trong này nói là sau khi chương trình của đài BBC chiếu ra thì có rất nhiều người có hứng thú về sòng bạc chúng ta. Còn nữa, tài liệu ở đây đủ chứng minh cái này hoàn toàn là sự thật. Trong 3 tháng gần đây thì các khách sạn gần casino chúng ta đã có khách đặt đầy hết. Trong số khách đó phần nhiều là muốn tới tham quan casino chúng ta. Còn nữa, vua cờ bạc châu Âu và tổng thống Mỹ nhậm chức cũng công khai cho biết là muốn tới tham quan casino chúng ta. Cho nên tôi dám khẳng định là mức tiêu thụ sẽ tăng lên 50%. Anh nghĩ sao? Chuyện gì đó? Anh Tư à, ông lâu kêu anh qua bệnh gặp ông. Tôi sẽ qua ngay. Chỉ trung thành và dân lợi thì chưa đủ đâu, mà phải làm ra cái gì để chứng minh khả năng cho người ta thấy. Tôi nói vậy có đúng không? Vô đi. Chào ông Long. Tại sao cho người ta mượn casino quay phim? Bởi vì tôi nghĩ làm như vậy sẽ có nhiều người biết thêm đó. Có hiệu quả gì không? Rất là có hiệu quả. Chương tập của chúng ta sau khi đem qua chiếu bên Anh Quốc, bây giờ casino chúng ta ai cũng biết hết. Nhiều người đã tới đây với mục đích tham quan casino chúng ta. Theo nhận xét của tôi thì mức tiêu thụ sẽ gia tăng lên 50 cho đến 80%. Tôi không ngờ cậu ngoài việc cờ bạc còn biết buôn bán nữa. Cái này là phận sự tôi phải làm thôi. Vô lý. Ai nói là phận sự của cậu? Tôi đã nói trước rồi, casino của tôi không cho ai mượn dưới bất cứ hình thức nào. Trong công ty ai cũng biết mà. Cậu đừng tưởng rằng cậu có chút thông minh là tôi nể cậu đâu. Người nào làm việc cho tôi phải tuyệt đối phục tùng tôi. Ai mà tự ý quyết định tôi không thể chấp nhận. Cậu hiểu chưa? Đi ra đi. Ngoan nha. Bà ơi, con của bà đâu? Để con đi nói chú Long nha. Con nói chú Long nha ba. Con à, Nhiếp Vạn Long muốn độc chiếm ngành cờ bạc. Dù ba là anh em kết nghĩa của nó cũng muốn giết. Nhưng bà chưa bỏ ý định đâu. Bà sẽ làm lại từ đầu. Con cũng sẽ làm theo ba. Nhiếp Vạn Long không ưa chúng ta. Bà đã xếp sẵn rồi. Bà đưa con đi Thụy Sĩ. Con muốn ở chung với ba. Không. Nếu con là con của Phương Trần, con hãy nghe lời bà. Bà đã có sắp xếp. Qua đến Thụy Sĩ có người thâu nhận con. Họ đổi tên con là Tưởng Bách Kỳ.
Tưởng Bách Kiệt. Và con đừng bao giờ trở về đây, trừ phi ba kêu con về, hoặc là bà đã chết. Sẽ làm cho Nhiếp Vạn Long thân bại danh liệt, và không còn gì nữa, để cho nó chết thảm hơn ba nữa kìa. Mà chị chưa sửa xong cái áo nữa hả? Chưa, còn tiếp một chút. Đến ngày mai sửa tiếp đi nha. Hôm nay thấy con không có đủ tinh thần đâu đó. Không được, tại vì hứa với bà Long rồi, ngày mai phải đưa cho bà. Hôm nay phải sửa cho xong. Thôi đi về trước đi. Bye bye. Bye bye. Hay là chị về trước đi, tôi còn để quên đồ. Gì hả? Bye bye nha. Bye bye. Hai, Anh làm em giật mình à. Đừng có chơi kiểu này nữa nha. anh vô ngồi chơi có Quang Nghinh không? Không quan nghênh anh đâu. Nè, sao em gan quá vậy? Tối rồi mà còn chạy ra mở cửa. Rủi anh là người xấu đó hả? Thì em... Bộ công an cho anh biết sao? Tôi không sợ súng và dao. Vậy sao? Bây giờ thì chưa biết. Cái gì chưa biết chứ? Nè, cái này phải làm gấp đó. Đúng rồi. Đây, ăn chút đi hả? Cái gì vậy? Giờ chống quậy và rượu đỏ hả? Bảo đảm là ăn sẽ ngon miệng. Đây. Cheers. Cheers. Húp một miếng rồi ăn chút đỉnh. Nhắm mắt suy nghĩ lại, thoải mái hơn phải không? Cũng được. Sao anh biết em ở đây vậy? Không biết nữa. Không biết tại sao lúc nãy đi nửa chừng lại muốn ghé qua tiệm của em để coi. Tối rồi mà có gì đâu coi. Không biết nữa. Hình như là nhớ về cái gì đó. Qua tới đây thấy đèn chưa có tắt, cho nên biết em còn ở đây. Sao vậy? Không khỏe à? Không, thấy vắng mặt thôi. Rượu lên tới đâu rồi hả? Đâu phải, tôi ngủ đó mà. Anh đưa em về nha. Tôi khỏi, anh đi về trước đi. Không muốn anh ở đây với em sao? Cho em yên tâm làm việc đi mà. Sao vậy? Bộ thấy anh rồi không thể tập trung à? Anh uống sai rồi, về ngủ đi. Ngủ đâu có được chứ. Chưa ngủ làm sao biết? Sao lại không biết chứ? Đang nghĩ về cái gì làm sao mà ngủ được. Nhưng mà anh không cho em biết đâu, trừ phi là em hỏi anh. Xin lỗi nha, em cũng không muốn biết. Có phải không đó? Cho em chút thời gian suy nghĩ đó. Bây giờ đi ra ngoài mua cái gì cho em ăn nha. Trà sâm hay là sữa tươi? Trà sâm pha sữa tươi. Nè, em muốn ăn thêm gì không? Mì ăn liền đi, lâu quá không có ăn. Ok, 5 phút sau anh về. Nè, nhớ kỹ nha, đừng có tự ý mở cửa cho người ta vào đó. Anh lẩm cẩm quá đi. Nè một lát anh cứ tự mở cửa vô đi nha. Nha, gia tụi đã mở cửa sẵn rồi đó. Anh à, cái chuyện này tôi giao cho anh đó nha. Nếu mà anh đeo cái này vô trong mặt của anh rồi, tôi bảo đảm nó sợ cho đến chết luôn cho coi. Mary có dạng. Đương nhiên tôi phải cố gắng chứ. Chúng ta là bạn hỏng mà. Nha, đừng có lợi dụng nó nghe chưa. Anh nhớ đó, ngu nó chơi thôi. Rủi mà anh lỡ làm cho nó chết thì anh phải chịu trách nhiệm đó nghe chưa. Được rồi, giao cho anh làm em yên tâm đi. Đi mau đi. Anh làm cái gì vậy?
Đi đâu? Dẫn tôi đi. Đừng có lại nha. Đi. Bây giờ ai cũng sớm hơn tao vậy. Như vậy là tao khỏi làm rồi. Em à, đồ ăn đi. Thi Đông. Lẹ lên, đưa tiền hết đi. Lẹ lên. Thi Đông. Nè, Đừng làm bậy nha. đứng yên. Thả cổ ra. Đừng quay nha, nếu không tôi giết cổ nè. Lùi ra. Lùi ra. Thi Đông. Thi Đông. Thi Đông. Sao hả? Lần này còn may mắn chỉ bị thương nhẹ thôi. Mai mốt đừng có làm đêm nữa nghe chưa? Ai nói không dám. Anh Kỷ bên con thì được rồi. Con đó nghe, còn dám nói nữa. Anh này, chuyện của con tạm thời khỏi lo nữa. Thì được, con biết rồi. Mami làm phiền má tụng kinh cho con nha. Được rồi, Bồ Tát sẽ phù hộ cho con. Thôi được rồi, mai bà tới thăm con. Con có cần đổi phòng nữa không? Con ở đây nằm nghỉ đi nha. Bye bye. Bye bye. Ủa, ông bà Long, đi về hả? Là cậu à? Dạ. Cảm ơn cậu nha. Xin được các cháu. Xin lỗi nha. Chào Long bà Long. Thi Đông, có sao không vậy hả? Đâu có gì, bị thương trên trán thôi. Biết vậy thì hôm qua anh không ra mua đồ ăn. Xin lỗi nha. Đâu phải tại anh. Tại thằng ăn cướp tỷ mở cửa vô. Tuệ à, em có chuyện gì vậy? Hả? Dạ không, em lo cho chị thôi. Buồn cái gì chứ. Em buồn chị cũng buồn theo đó. Tánh của nó là vậy mà. Hả? Vết thương còn đau không vậy? Băng như vậy coi đâu có đẹp hả? Đúng rồi. Nhưng mà nằm em một chỗ nha. Coi chừng đụng tới vết thương đó. Tôi lấy nước cho cô uống ha. Dạ cảm ơn anh. Ê nha, phiền quá đi. Gặp lúc nào cũng nói phiền hết. Đâu phải là tự mình làm đâu chứ. Sao mày còn dám nói nữa? Chuyện này là bà mày đó. Dạy cái gì đâu không à. Nếu mà mày không nói thì tao đâu có thả cho cái thằng cướp đi vô. Ai mà ngờ là trùng hợp như vậy. Giờ tao đâu có biết trước được đâu. Bây giờ đã xảy ra chuyện rồi. Mày là tưởng bất kỳ đi vô. Nếu không chừng xảy ra án mạng nữa đó. Vậy thì mày khỏi cần phải lo nữa. Mày đừng có nói bậy nữa đó nha. Tao chỉ nói vậy thôi mà. Nếu như thật sự xảy ra chuyện không biết anh Khang sẽ là sao nữa. Tại vì hồi nãy mày không có thấy tướng của ảnh đâu. Mặt của ảnh nhăn còn hơn là ảnh bị thương nữa kìa. Giống như ông già chết có phải vậy không? Nè, mày nói như vậy tức là anh ấy đã thật lòng với con đồng đó rồi. Thôi chết mày. Ây da, thôi đừng có đánh tao nữa chứ. Tao chỉ nói vậy thôi mà. Nè Tuệ à, lựa cho anh con cá lóc về nấu canh đi. Anh nấu canh thì chị Đồng ăn à? Vậy chừng nào đi thăm chị? Một lát. Thời gian ngắn như vậy nấu không có kịp đâu. Hay mau thôi mà. Dàn lửa lớn nấu chừng nửa tiếng đồng hồ thôi. Nấu canh thì phải dùng lửa nhỏ. Nè, một lát nữa anh đem đi thăm chị đi. Em không đi. Chỉ là bà chủ của em, cũng đâu cần bợ đến nỗi như vậy. Cảm ơn nha. Anh đi trước ha. Nè, làm gì vậy? Bạn hát karaoke hả? Dạ, anh Kỳ đem tới đây đó. Sao vậy? Hoa gì nhiều quá vậy? Đúng rồi, không biết tại sao anh biết tôi thích loại hoa này nữa. Không chừng chúng ta thần giao cách cảm nữa. Anh Kỳ nói chuyện thiệt là hay ha. Giỏi quá. Vết thương có sao không? Đã bớt rồi, không còn đau nữa. Cái này là canh cá lóc. Ra tiền nấu cho Đồng ăn nè. Bây giờ ăn đi. Cảm ơn. Ngon quá à, cảm ơn Gia Tuệ nha. Vậy hả? Ăn bông không? Wow, nhiều như vậy ăn đâu có hết. Khang à, hát mãi chơi nha. Tôi đâu biết hát đâu. Đừng có bắt anh hát, tôi biết mà, anh đâu có biết hát. Anh biết hát mà.
Anh làm như là anh biết nhiều về tôi lắm ha. Ê Gia Tị, lâu lắm rồi không gặp ha. Lúc này tôi chơi mấy bài hay lắm, chơi suốt cả ngày luôn. Thiệt không đó? Không tin hả thì qua coi đi. Nè, sao mấy cái máy mặt trượt hư hết vậy? Không phải là hư hết mà là bà chủ ăn hết thôi. Cái gì? Bà tưởng rằng không có máy mặt trượt là sẽ không còn thua nữa. Không ngờ mấy cái máy đó còn chết hơn nữa. Có thiệt không? Sao mà dở quá vậy? Nè, các người ai muốn ra khiêu chiến hay không? Vô địch là cô đơn nhất đó. Cô đơn hả? Để tôi chơi cho chú nằm luôn. Cháu à, cháu biết chơi không vậy? Nè, hai người làm như vậy làm sao tôi làm ăn được nữa. Thôi làm ơn đi nha, tôi cho mỗi người 10 đồng đấy nè, làm việc đi chỗ khác chơi đi. Làm ơn đi. Con mụ nó thiệt, tắt máy hết à. Như vậy à, ăn vàng quá đi thôi. Ấy rồi, mình chơi đang hứng lắm mà. Nhưng mà cũng không sao, chỗ này không cho mình chơi thì mình đi chỗ khác chơi. Nói rất đúng. Nè, bụng đang đánh trống, đi chữa cái bụng trước đã. Nè, bây giờ đang có 10 đồng ha. Đi. Sao vậy? Sợ à? Chú không phải là người xấu đâu. Không sao, cháu không đi à? Chú đi một mình. Ê, đợi cháu với. Cảm ơn. Cháu ít khi nào thấy mấy cái ông già và mấy chú mà lợi hại như chú vậy đó nha. Chúng ta là anh hùng trọng anh hùng mà, chơi ngang hàng với nhau. Vậy thì xin hỏi anh hùng tên gì? Gọi là cụ đi nha. Gọi như vậy mà không biết già lắm hay sao? Gọi bác Phong đi. Không, kỳ quá. Thôi gọi chú Phong đi hả? Cháu tên gì vậy? Trương Gia Tuệ. Trương Gia Tuệ khó nhớ quá. Cháu có biệt danh không vậy? Kêu cháu là em được rồi, cháu thích người ta gọi bằng em lắm. Gọi bằng em cũng hay lắm. Nè, ăn nước tương không? Cái này là giấm. Là nước tương mà. Là giấm đó. Chú không tin phải không nè? Vậy đi nha, ai thua thì phải đẩy ăn. Chú không chơi đâu à, chú không đổ đâu. Đẩy ăn mì tôi mà, cũng sợ thua nữa. Không phải, không cá là không cá, chú không cá dài nữa đâu. Đừng có dụ nha, đừng có dụ chú cờ bạc nha ha. Không cá thì thôi, có nhiều quá. Chùa lắm hả? Ai kêu chú không dám cá làm chi, nếu không thì cháu trả tiền rồi. Nếu mà em thích thì để chú trả tiền cho. Nè chú nhớ đó nha, không được nuốt lời đâu. đó. Như vậy, không nuốt lời đâu. Nhưng mà em phải theo chú về nhà nha. Hồi nãy chú nói chú không phải là người xấu mà. Em à, nhà chú có mua một cái máy cũ. Chú không có biết đọc viết bằng chữ Anh nữa mà. Em về cất nghĩa chú nghe đi. Vậy phải là người xấu không? Vậy thì không phải. Nhưng mà cho thêm một tô mì nữa đi. Nè là chú nói đại khách đó, không được nuốt lời nha. Em ăn 2 phần luôn à? Còn phải nói. Chú à, đi đâu mà xa quá gì nè, người ta đã mỏi chân lắm rồi. Em mà mới đi có mấy bước là đã nói mỏi chân rồi à. Thôi sợ quá đi thôi. Đi thêm mấy con đường nữa là đến đó mà. Mau lên. Chú gọi gì đây? Sữa bột. Lù tô mà, đi đi.
31. Wow, chú hên thiệt đó. 12. Con số thứ ba là số 12. 40. Con số thứ tư là số 40. Số 9. Con số thứ năm là số 9. 24. Số 24. Số đặc biệt là 30. Con số đặc biệt là số 30. Trúng hết trơn à. Lợi hại không? Ê, nè chú à, chứ thiệt là lợi hại quá, sao chú biết vậy? Không cho em biết đâu. Em suy nghĩ đi ha. Nói đi, trước nửa tiếng đồng hồ chú có biết là ra số nợ hay không vậy? Nếu mà chú biết là đã phát tài từ lâu rồi mà.